Xin chào các bạn, mình mới nhận được cuốn journal thật dễ thương này nên hôm nay mình sẽ làm một vlog cùng setup cuốn journal này nha. Đây chắc hẳn là lần đầu tiên mình giữ một cuốn journal vì trước giờ mình chỉ dùng sổ vẽ thôi. Lúc mua cuốn này, ban đầu mình cũng định chỉ dùng để ghi chép công thức thôi, nhưng vì thấy có nhiều spread hay quá nên mình định để ghi chép tất cả những thứ làm mình cảm thấy có cảm hứng. Cuốn này mình mua của brand TU ở trên Shopee, là một brand của Việt Nam mà mình thấy là làm rất chỉn chu, cẩn thận. Shop cũng tặng kèm đơn cho mình khá nhiều sticker và washi tape dễ thương nữa. Cảm ơn shop nhiều. Nào mình cùng trang trí sổ một xíu nhé. Đầu tiên mình sẽ gắn dây và gắn thêm tem ở ngoài bìa sổ. Nếu mình nhớ không nhầm hình như có 6 mẫu tem để lựa chọn thì phải. Trang đầu tiên đương nhiên mình sẽ đóng tem của Taco Press ở đây nha. Mình dùng mực màu xanh nhạt, hơi tương đồng với cả màu của bìa sổ. Nếu mọi người để ý thấy nhiều tiếng chim ở trong chiếc video này thì đó chính là chú chào mào của nhà mình đó. Do chưa làm journal bao giờ nên mình cũng chỉ có vài chiếc sticker mà shop tặng và vài cuộn washi tape này thôi ha. À quên mất, mình có một ít bản khắc lino này. Mình sẽ thử dùng xem ở trong cái journal này có hợp không nha. Mình thích cách một cuốn sổ được thiết kế có phần mục lục như thế này để mình có thể liệt kê những chủ đề mà mình mong muốn. Và mình cũng chỉ viết trước bằng bút chì thôi, bởi biết đâu mình sẽ thay đổi ý. Mình thấy mọi người hay dùng kẹp nhíp để gỡ và dán sticker ha, chứ bóc bằng tay thế này mình thấy khó quá. Bộ sticker mà shop tặng có màu siêu hợp với cả màu sổ, có lẽ mình phải mua thêm một ít thôi. Sticker mèo ú này trông cứ như là được vẽ vào trong sổ. Rồi một trong những thứ đầu tiên mình muốn lưu giữ là swatch của những bộ họa cụ mà mình thường dùng. Mình muốn thử xem mấy năm sau mở lại cuốn journal liệu mình có thấy là cách mình sử dụng màu hay những màu mình yêu thích có thay đổi hay không. Trước tiên là bộ chì màu này. Chì màu tô trên mặt giấy này siêu mượt luôn nha. Đó là pocket màu nước mình thường hay dùng. Ban đầu mình cũng hơi lo không biết là liệu màu nước có thấm qua mặt sau không, nhưng có vẻ cũng ổn á. Mình cũng không có ý định sử dụng nhiều lớp màu nước ở trên cuốn sổ này. Còn đây là bộ màu Gansai Tambi, loại pastel thì phải, 24 màu pastel.
Ở trang tiếp theo thì mình muốn ghi chép lại những cuốn sách mà mình đã đọc, giống như dạng thẻ đọc thư viện ấy. Chiếc thẻ đọc và bao thư này là mình tự thiết kế và in ra. Còn họa tiết, đây là cơ hội để mình tận dụng chiếc họa tiết mà mình thiết kế đã phải từ 2 năm trước rồi. Để xem nào. Mình muốn bề mặt phía dưới của thẻ đọc này trông hơi lộn xộn, cũ kỹ một xíu, nên mình tận dụng stamp của Taco Press ở đây luôn. Đây là màu stamp yêu thích nhất của mình đó. Rồi, giờ dùng hồ dán lên thôi nào. Lúc dán xong và cho thẻ đọc vào, mình thấy trang này làm cụm sổ lên một chút. Có lẽ lần sau mình sẽ in bằng giấy, loại giấy nào đó nó mỏng hơn một tẹo. Còn trang bên cạnh là book bingo nha. Không biết liệu mình có hoàn thành được hàng nào không đây. Mình dự định là mỗi khi nào mình hoàn thành được một ô, mình sẽ stamp cái ngày tháng năm đó vào. Giờ mình muốn trang trí thêm một xíu cho đỡ trống, với cả trông tự nhiên hơn một tí. Rồi, nào sang trang tiếp theo. Ý tưởng của mình ở trang này là tea journal. Mình dự định sẽ dán một số các bao bì của trà túi lọc mà mình thích ở đây. Nhưng trước tiên là in vài cái stamp đã. Mấy bản khắc lino này cũng tương đối lâu rồi, mình không biết nó còn sử dụng được không nữa. Ở chỗ này là mình thấy ăn mực không đều lắm nè. Nhưng mình lại thích kiểu mực in không đều thế này. Trông có gì đó cổ điển và tự nhiên. Đây là một số vỏ túi lọc trà mình có cũng lâu rồi. Thậm chí có 2 vỏ là cùng một loại trà, nhưng bản thân brand đã thay đổi bao bì rồi nè. Vỏ nào màu cũng xinh quá trời, biết chọn cái nào đây ta? Nếu mình có nhiều vỏ quá, có lẽ trong tương lai mình sẽ dành hẳn một cuốn sổ journal nhỏ chỉ dùng để lưu trữ các loại trà thôi. Rồi lựa màu này đi, cho tiệp với cả màu của cái sticker với cả stamp. Chỗ này mình hơi tiếc một xíu vì nếu dán thế này sẽ không nhìn được phần mặt sau của cái bao bì nữa. Đành vậy thôi. Chỗ này có vẻ mình bôi keo hơi nhiều nên mặt sau hơi nhăn này. Rồi, trang này sẽ là những bài hát mà mình đang nghe ở thời điểm đó.
Đây là một bản in. Một bản khác mình làm cũng tương đối lâu rồi. Mình phải đánh dấu mặt nào là mặt trên và bên cạnh mới được. In thôi nào. Thời gian gần đây mình thích dùng pad mực hơn là mực in và con lăn. Vì pad mực này có cảm giác màu mực khá là, nói sao nhỉ, chalky, hơi phấn phấn, kiểu vậy. Đây là loại cao su mà hồi đầu mình có thử nghiệm nhưng sau này mình không sử dụng nữa vì mình cảm thấy bám mực không được đều lắm. Rồi bên này mình sẽ dán tape và sẽ ghi tên các bài hát lên bằng marker, tạo cảm giác như các cái băng cassette ngày xưa á. Hình cô bé cuộn tròn này là một bản khắc mình đã làm khá lâu rồi. Trông bình yên ha. Cơ bản là vậy. Có thể mình sẽ thay đổi thêm một xíu. Giờ cùng nhìn lại một lượt nha. Một trang mục lục này. Ở phía sau mình có các palette màu. Thẻ đọc thư viện với các cuốn sách ngày mình bắt đầu đọc và ngày kết thúc. Bingo đọc sách này. Tea journal, các loại trà mà mình uống. Sticker xinh quá ha. Mình sẽ sử dụng thêm nhiều stamp nữa, những bài hát mà mình nghe. Đây là chỗ đựng các cái sticker mình được tặng nè. Hẹn gặp lại các bạn. Mình sẽ sớm update về journal nha. Cảm ơn mọi người nhiều.